24 giờ qua có thể được xem là 24 giờ sóng gió nhất trong mối quan hệ giữa Trung Quốc, Mỹ và Đài Loan. Có vẻ như bài học mà Trung Quốc vừa tặng cho Litva vẫn chưa đủ sức khiến cho Mỹ lo sợ. Lần thứ hai trong tháng, phái đoàn nghị sĩ Mỹ đến thăm Đài Loan. Thậm chí trong chuyến đi này, Mỹ còn gọi Đài Loan là lực lượng tốt của thế giới. Lập tức Trung Quốc khuyên Mỹ đừng chơi ván bài Đài Loan vì Mỹ đang nắm trong tay những lá bài rất xấu, mà lá bài xấu thì không thể nào dẫn đến một ván bài thắng được. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Úc lại có thêm diễn biến. Tàu do thám Trung Quốc bị phát hiện đi vòng quanh bờ biển Úc. Ngay lập tức, Bộ trưởng Quốc phòng Úc lên tiếng tố Trung Quốc nói một đằng làm một nẻo về những hành động quân sự hóa tại Biển Đông. Cùng lúc đó, Trung Quốc tố Mỹ vơ đũa cả nắm liên quan đến cuộc bầu cử ở Honduras. Không chỉ dừng lại ở đó, Trung Quốc nói Litva trơ trẽn vì các hành động ủng hộ Đài Loan. Các thông tin đáng chú ý khác, Cuba khánh thành trung tâm Fidel Castro Ruz đầu tiên và duy nhất. Bạo động không có dấu hiệu chấm dứt, Solomon ban bố lệnh giới nghiêm ở thủ đô. Người dân Nam Phi lo ngại vaccine sẽ không có tác dụng đủ để chống lại biến thể mới. Philippines mở cửa lại cho một số khách du lịch nước ngoài từ tuần tới. Tại Ấn Độ, các trường học ở New Delhi mở cửa trở lại dù chất lượng không khí vẫn tệ. Chính phủ Hàn Quốc cân nhắc cấm ăn thịt chó. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trong cuộc gặp với nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn, trưởng phái đoàn nghị sĩ Mỹ đã ca ngợi hòn đảo này là một lực lượng tốt trên thế giới và cho biết thêm rằng Đài Loan dưới sự lãnh đạo của bà Thái đã khiến mối quan hệ với Mỹ trở nên tốt đẹp hơn trong nhiều thập kỷ vừa qua. Vào đêm ngày 25 tháng 11, 5 hạ nghị sĩ của Đảng Dân Chủ lẫn Cộng Hòa đã có mặt tại Đài Loan trong chuyến thăm lần thứ 2 trong tháng này. Phát biểu trong cuộc gặp với bà Thái tại văn phòng của bà, ông Mark Takano, Chủ tịch Ủy ban các vấn đề cựu binh Hạ viện Mỹ cho biết, mục đích của chuyến đi này là để nhắc nhở các đối tác và đồng minh rằng hãy có trách nhiệm đối với cam kết về một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Về vấn đề mà ông vừa nói, chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác với Mỹ để duy trì các giá trị tự do và dân chủ, cũng như đảm bảo hòa bình và ổn định trong khu vực. Đáp lại, ông Mark Takano đã dành nhiều lời khen cho bà Thái. Tôi muốn dành lời khen cho bà, hay đúng hơn là khen một Đài Loan dưới sự lãnh đạo của bà. Nhờ bà mà mối quan hệ giữa chúng ta đã trở nên tích cực và hiệu quả hơn nhiều thập kỷ qua. Mỹ cũng như nhiều quốc gia khác không có mối quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Tuy nhiên, Washington lại là nhà cung cấp vũ khí cũng như là một sự hậu thuẫn quốc tế quan trọng nhất của hòn đảo. Điều này đã khiến Bắc Kinh tức giận và nhiều lần cảnh báo sẽ khiến Mỹ phải trả giá. Trong một phản ứng quen thuộc, vào chiều thứ Sáu vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng cho biết rằng họ phản đối chuyến thăm của nghị sĩ Mỹ đến Đài Loan. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên tuyên bố: "Chúng tôi khuyên một số người Mỹ không nên chơi ván bài Đài Loan vì họ đang có một lá bài xấu, mà lá bài xấu thì thường dẫn đến ván bài đó sẽ thua." Ông Triệu Lập Kiên tiếp tục nhấn mạnh quan điểm Mỹ nên tuân thủ chính sách một Trung Quốc và ngay lập tức ngừng trao đổi chính thức với Đài Loan dưới mọi hình thức, đồng thời gỡ mọi nút thắt trong quan hệ Trung Mỹ trước, chứ không nên để nó bế tắc như hiện nay. Mới đây, Thủ tướng Úc Scott Morrison cũng đã tiết lộ rằng một đoàn tàu do thám tinh vi của Trung Quốc đã đi vòng quanh bờ biển của Úc vào đầu năm nay. Diễn biến này một lần nữa làm nổi bật tình hình rất nghiêm trọng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trao đổi với các phóng viên ở thành phố Adelaide, Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết một tàu do thám Trung Quốc liên tục chạy dọc bờ biển nước này trong 3 tuần. Ông cho rằng sự hiện diện này là bất thường và một lần nữa nhấn mạnh thêm tình huống nghiêm trọng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông tuyên bố Trung Quốc có thể có mọi quyền lực ở đất nước của họ, tuy nhiên họ phải tuân theo luật pháp quốc tế. Họ đừng hòng nghĩ rằng chúng tôi không biết họ đang làm gì, nhất là khi chúng tôi biết họ đang để mắt đến chúng tôi. Ông Morrison cho biết điều đó cho thấy một điều rằng Úc phải đứng lên và điều đó đòi hỏi sức mạnh to lớn. Bộ Quốc phòng và các quan chức chính phủ Úc cũng đã xác nhận thông tin này. Theo Bộ trưởng Nội vụ Karen Andrews, một tàu quân sự Trung Quốc đã hoạt động ngoài khơi bờ biển phía đông Úc và đi qua eo biển Torres. Eo biển Torres nằm giữa điểm cực bắc của Úc với Papua New Guinea. Theo Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982, cho phép tàu nước ngoài tiến vào vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý của quốc gia ven biển. Trung Quốc thường xuyên điều động tàu do thám theo dõi các đợt diễn tập lớn của Úc, nhưng sự hiện diện của chiếc Type 815 lần này được coi là động thái bất thường khi Úc không có hoạt động quân sự nào diễn ra vào thời điểm con tàu áp sát.
Mới đây, Hiệp hội Nhà báo người Mỹ gốc Á AAJA cũng đã bị chỉ trích rộng rãi vì phát ngôn rằng Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc. Lập tức, nhà báo Đài Loan William Yang, đồng thời cũng là thành viên của AAJA, cũng đã viết trên Twitter rằng anh hoàn toàn không đồng ý với điều này. Anh Yang cho rằng những mô tả này chắc chắn sẽ bị tranh cãi gay gắt bởi nhiều chuyên gia, nhất là những chuyên gia nghiên cứu về Đài Loan. Bởi nếu nói Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc, tức là hiệp hội này đã phớt lờ sự hiện diện của người dân ở Đài Loan trên hòn đảo này trong hơn 6.500 năm qua. Mới đây, Hiệp hội Nhà báo người Mỹ gốc Á AAJA đã bị chỉ trích rộng rãi vì phát ngôn rằng Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc. Lập tức, nhà báo Đài Loan William Yang, đồng thời là thành viên của AAJA, đã viết trên Twitter rằng anh hoàn toàn không đồng ý với điều này. Bên dưới dòng tweet, anh Yang nói thêm rằng việc mô tả Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc chứng tỏ rằng AAJA đã có quan điểm chính thức về tình trạng của Đài Loan. Anh lưu ý nhiều quốc gia trên thế giới, kể cả Mỹ, cũng chưa bao giờ tuyên bố quan điểm như vậy. Theo anh Yang, AAJA dường như đang làm theo lập trường của chính quyền Bắc Kinh, vốn tuyên bố Đài Loan là một tỉnh của mình. Tuy nhiên, trên thực tế, Đài Loan chưa bao giờ bị kiểm soát bởi nước này. AAJA còn dự đoán rằng sắp tới Trung Quốc sẽ tiến hành xâm lược Đài Loan. Tuy nhiên, sau đó lực lượng Trung Quốc cũng sẽ rút lui theo thời gian và nhờ sự bảo vệ của Mỹ. Các tác giả của AAJA mô tả 2 triệu người Trung Quốc chạy trốn từ quốc dân đảng đến Đài Loan sau nội chiến Trung Quốc là người Đài Loan bản địa. Mới đây, phát biểu tại một sự kiện do câu lạc bộ báo chí quốc gia tổ chức, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cũng đã lên tiếng tố cáo rằng Trung Quốc đang liên tục có những hành động đi ngược lại với những lời kêu gọi hòa bình và thịnh vượng mà chính quyền Bắc Kinh lên tiếng kêu gọi. Theo Reuters, thời gian gần đây, Trung Quốc liên tục có nhiều hành động quân sự hóa tại Biển Đông. Bên cạnh đó là gia tăng các hoạt động quân sự với Đài Loan thông qua luật an ninh quốc gia tại Hồng Kông. Đây là toàn bộ bằng chứng cho thấy Bắc Kinh đã nhiều lần nói nhưng không làm. Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Úc, ông Peter Dutton gay gắt nói, chúng ta đã không còn xa lạ gì với việc Trung Quốc thường xuyên tuyên bố rằng họ cam kết sẽ gìn giữ hòa bình, cam kết hợp tác và phát triển. Tuy nhiên, những gì mà họ thực sự làm lại rất khác. Họ đang thực hiện nhiều hành vi rất báo động. Lập tức, Đại sứ quán Trung Quốc tại Canberra chỉ trích ông Dutton xuyên tạc chính sách đối ngoại của Trung Quốc và thổi bùng xung đột chia rẽ. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ một lần nữa bùng lên liên quan đến vấn đề về Honduras. Mới đây, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đã cáo buộc Mỹ vơ đũa cả nắm sau khi một phái đoàn Mỹ nói rõ rằng Washington muốn Honduras duy trì quan hệ ngoại giao lâu đời với Đài Loan trong bối cảnh quốc gia Nam Mỹ này sắp bước vào cuộc bỏ phiếu quan trọng. Sau khi một phái đoàn Mỹ cho rằng Washington muốn Honduras duy trì quan hệ ngoại giao lâu đời với Đài Loan, trong bối cảnh quốc gia Trung Mỹ này sắp bước vào cuộc bỏ phiếu bầu tổng thống vào cuối tuần, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng tố cáo rằng phái đoàn này phát ngôn như vậy là vơ đũa cả nắm. Một quan chức Mỹ giấu tên cũng cho biết Washington đã cảnh báo các quốc gia Trung Mỹ về một số rủi ro liên quan đến cách tiếp cận của Trung Quốc đối với khu vực. Bà Xiomara Castro, ứng cử viên đối lập lần dẫn đầu trong cuộc bỏ phiếu mới nhất cho cuộc bầu cử tổng thống Honduras đã từng nói, nếu thắng cử, bà sẽ ưu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Bắc Kinh thay vì Đài Loan. Tuy nhiên, một trong những trợ lý thân cận của bà mới đây cho biết vẫn chưa có quyết định cuối cùng nào được đưa ra. Khi được hỏi về việc Mỹ nói với các ứng cử viên Honduras giữ quan hệ với Đài Loan, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết Mỹ sẽ không thể có được bất cứ bạn bè hay đồng minh nào theo cách này. Ông nói với các phóng viên ở Bắc Kinh, hành vi bắt nạt và vơ đũa cả nắm này sẽ không thu phục được bất kỳ trái tim và khối óc nào. Ông Triệu nói thêm, người dân ở Honduras và ở khu vực Trung Mỹ nói chung nên đề phòng hành vi bá quyền của Mỹ. Bên cạnh đó, ông cũng chỉ ra sự can dự của Mỹ trong những năm qua trong các cuộc đảo chính và các âm mưu khác. Ông nói, 200 năm trôi qua mà Mỹ vẫn chỉ mơ một giấc mơ cũ rích, đó là đặt các nước Mỹ Latin nằm trong phạm vi ảnh hưởng của mình. Hành vi bắt nạt này bị người Mỹ Latin ghê tởm và chắc chắn sẽ thất bại. Sau màn đe dọa sẽ cắt giảm hết mọi ưu đãi thương mại, mới đây Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị hôm thứ Năm đã tiếp tục lên án Litva vì hành động khiêu khích chính trị trơ trẽn chống lại Trung Quốc. Sau quyết định gần đây của quốc gia Đông Âu cho phép chính quyền Đài Loan thành lập văn phòng đại diện Đài Loan. Tại cuộc gặp gỡ trực tuyến với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Thương mại Hungary Peter Csicsartu ở Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã nêu rõ quan điểm của mình về vấn đề Litva. Theo đó, ông Vương nhấn mạnh sự cố chấp và phản bội của Litva đã tạo ra một tiền lệ xấu khi tự biến mình trở thành quốc gia đầu tiên có quan hệ ngoại giao với Trung Quốc, cho phép lập một văn phòng đại diện dưới danh nghĩa Đài Loan, trắng trợn tạo ra nguyên tắc một Trung Quốc, một Đài Loan trong cộng đồng quốc tế và công khai khởi xướng các hành động khiêu khích chính trị chống lại Trung Quốc.
Theo ông Vương, Litva đã vi phạm nghiêm trọng cam kết của mình vào thời điểm thiết lập quan hệ ngoại giao với Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và nguyên tắc một Trung Quốc. Ông nhấn mạnh, Trung Quốc kiên quyết cam kết bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia của mình và kiên quyết phản đối bất kỳ nỗ lực nào nhằm tạo ra hai Trung Quốc hoặc một Trung Quốc, một Đài Loan. Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện Trung Quốc hôm thứ Sáu cũng đã ban hành sách trắng có tiêu đề Trung Quốc và châu Phi trong kỷ nguyên mới, quan hệ đối tác bình đẳng. Trong đó thì trình bày chi tiết về sự hợp tác của nước này với châu Phi, cũng như cam kết hỗ trợ các nước châu lục này trong việc xây dựng năng lực cho những sứ mệnh gìn giữ hòa bình độc lập. Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện Trung Quốc hôm thứ Sáu đã ban hành sách trắng có tiêu đề Trung Quốc và châu Phi trong kỷ nguyên mới, quan hệ đối tác bình đẳng. Ngoài ra thì sách trắng cũng chia sẻ những kinh nghiệm trong quá khứ, cũng như đưa ra những mục tiêu giúp Trung Quốc và châu Phi đến gần nhau hơn, đồng thời nói rằng Trung Quốc và châu Phi sẽ luôn là một cộng đồng có chung tương lai. Phát biểu tại một cuộc họp thì ông Ngô Giang Hạo, trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cho biết Trung Quốc là nước đang phát triển lớn nhất và châu Phi là châu lục có nhiều nước đang phát triển nhất. Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Trung Quốc và châu Phi đã ăn sâu vào trái tim nhân dân của họ và có một vị trí lịch sử đặc biệt trong nền ngoại giao của Trung Quốc. Phát triển đoàn kết và hợp tác với các nước châu Phi là nền tảng trong chính sách đối ngoại cũng như là một chiến lược lâu dài và chắc chắn của Trung Quốc. Ông Ngô cũng tuyên bố tại cuộc họp báo rằng Trung Quốc và châu Phi luôn là một cộng đồng có chung vận mệnh. Theo ông, sách trắng cũng đưa ra các nguyên tắc trong chính sách châu Phi của Trung Quốc do Chủ tịch Tập Cận Bình khởi xướng. Đó là chân thành, kết quả thực tế, thân thiện và thiện chí, theo đuổi lợi ích chung và tốt hơn, vạch ra lộ trình hợp tác của Trung Quốc và châu Phi. Nhấn mạnh rằng hệ thống quản trị toàn cầu và trật tự quốc tế đang thay đổi với tốc độ ngày càng nhanh và cán cân quyền lực quốc tế đang có sự điều chỉnh sâu sắc. Sách trắng kêu gọi Trung Quốc và châu Phi củng cố hơn nữa quan hệ đối tác và xây dựng cộng đồng của hai bên trong kỷ nguyên mới. Thưa quý vị, ngày 25 tháng 11 là kỷ niệm 5 năm ngày mất của cố lãnh tụ Fidel Castro Ruz, 25 tháng 11 năm 2016, 25 tháng 11 năm 2021. Và nhân dịp này thì Cuba cũng đã khánh thành trung tâm đầu tiên và duy nhất mang tên của nhà lãnh đạo cách mạng vĩ đại này. Theo đó thì trung tâm này sẽ là nơi thu thập, lưu trữ, bảo tồn và tôn vinh những di sản của vị Tổng tư lệnh Cuba nhằm phục vụ cho mục đích nghiên cứu và phổ biến các giá trị tư tưởng của ông. Để có được trung tâm này thì nhà nước Cuba cũng đã phải ra một sắc lệnh đặc biệt vì lúc sinh thời ông Fidel từng bày tỏ mong muốn là sau khi ông mất không có đường phố, công viên, trường học, bệnh viện hay bất cứ trung tâm, cơ sở nào mang tên ông. Đây là một trong chuỗi các hoạt động tưởng niệm cố lãnh tụ Fidel. Trước đó, tối ngày 24 tháng 11, hàng trăm sinh viên cũng đã tập trung tại trường đại học La Habana để tưởng nhớ nhà lãnh đạo kiệt xuất của dân tộc. Một tòa án Thổ Nhĩ Kỳ hôm thứ Sáu đã bắt đầu phiên điều trần mới nhất trong vụ xét xử doanh nhân từ thiện Osman Kavala, người có vụ việc gây tranh chấp ngoại giao giữa Ankara và các đồng minh phương Tây sau khi họ kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho ông. Vào tháng 10 vừa qua, thì Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ triệu tập đại sứ của 10 quốc gia tại nước này, trong đó có đại sứ Mỹ, Đức, Pháp, sau khi các đại sứ quán này can thiệp vào việc xét xử doanh nhân Osman Kavala. Và phiên tòa xét xử ông Kavala, người đã ngồi tù hơn 4 năm mà không bị kết án, đã bị chỉ trích là có động cơ chính trị và là biểu tượng của một cuộc đàn áp đối với những người bất đồng chính kiến dưới thời Tổng thống Tayyip Erdogan. Chính phủ bác bỏ điều này và nói rằng các tòa án của Thổ Nhĩ Kỳ là hoàn toàn độc lập, viễn cảnh quan hệ với các nước phương Tây xấu đi thêm vào thời điểm đó, đã gây áp lực lên đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ, vốn đã đạt mức thấp kỷ lục mới kể từ tháng 9 chủ yếu do việc cắt giảm lãi suất. Trong bối cảnh các cuộc biểu tình và bạo động bước sang ngày thứ ba, để tránh việc khiến cho mọi thứ trở nên hỗn loạn hơn, toàn quyền quần đảo Solomon David Vunaji cũng đã ban bố lệnh giới nghiêm ban đêm ở thủ đô Honiara. Và trong một tuyên bố thì ông Vunaji cũng đã khẳng định lệnh giới nghiêm ở thủ đô Honiara từ 19 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau sẽ có hiệu lực từ ngày 26 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới. Trước đó, lực lượng cảnh sát Úc cũng đã được triển khai đến Honiara theo yêu cầu của Thủ tướng Solomon Manasseh Segevea. Ngoại trưởng Úc Marise Ben cũng đã xác nhận nước này đã cử 100 cảnh sát đến quần đảo ở Nam Thái Bình Dương này để nhằm hỗ trợ chính quyền sở tại sớm ổn định tình hình. Nước láng giềng là Papua New Guinea cũng đã điều 35 cảnh sát và nhân viên an ninh tới thủ đô Honiara trong ngày 26 tháng 11. Hôm thứ Sáu, Liên minh châu Âu cho biết đang có kế hoạch ngừng đi du lịch bằng đường hàng không từ các quốc gia miền Nam châu Phi để chống lại sự lây lan của một biến thể Covid-19 mới trong bối cảnh khối 27 quốc gia đã chịu đựng quá đủ về sự tàn phá của dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen mới đây cho biết EU sẽ phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên để thực hiện tạm dừng các chuyến bay từ khu vực phía Nam châu Phi do mối lo ngại về biến chủng mới. Động thái này diễn ra một ngày sau khi Liên minh châu Âu EU sửa đổi các quy tắc nhằm tạo điều kiện cho việc đi lại trong và ngoài khối, với đề xuất tăng thời gian có hiệu lực của chứng nhận tiêm chủng lên 9 tháng. Một trong những nước đầu tiên áp lệnh hạn chế đi lại sau khi có tin về biến chủng mới là Anh. Nước này đã đưa 6 quốc gia châu Phi vào danh sách đỏ kể từ ngày 28 tháng 11, đồng thời yêu cầu khách du lịch phải cách ly trong khách sạn. Trong khi đó, quy định của Đức về ngừng đón khách từ khu vực phía Nam châu Phi sẽ có hiệu lực từ tối ngày 26 tháng 11. Các nhà khoa học đang cố gắng xác định xem biến chủng mới B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm hoặc gây tử vong cao hơn những biến chủng trước đó hay không. Trong khi đó, thì các nhà khoa học Nam Phi sau khi phát hiện ra một biến thể COVID-19 mới với số lượng nhỏ, họ đang nghiên cứu để tìm hiểu những tác động tiềm ẩn. Các dấu hiệu ban đầu từ các phòng thí nghiệm chẩn đoán cho thấy rằng biến thể này đã gia tăng nhanh chóng ở tỉnh Gauteng, tỉnh đông dân nhất của nước này và có thể đã có mặt ở 8 tỉnh khác của đất nước. Dù chưa có kết quả chính thức, nhưng người dân Nam Phi đã bày tỏ sự lo ngại rằng những loại vaccine hiện nay sẽ không đủ hiệu quả để chống lại biến thể mới này. Trong một bản cập nhật thường xuyên hàng ngày về số ca mắc mới trên toàn quốc, Viện Quốc gia và các bệnh viện truyền nhiễm Nam Phi NICD sau đó đã báo cáo thêm hơn 2.400 ca nhiễm COVID-19 mới, ít hơn một chút so với ngày hôm trước. NICD không cho rằng sự hồi sinh số ca mắc mới là do biến thể mới, nhưng một số nhà khoa học hàng đầu trong nước nghi ngờ đó là nguyên nhân chính. Nam Phi đã xác nhận khoảng 100 mẫu xét nghiệm của biến thể B.1.1.529. Tuy nhiên, biến thể này cũng đã được tìm thấy ở Botswana và Hồng Kông. Trường hợp Hồng Kông là một du khách đến từ Nam Phi. Các nhà khoa học tin rằng có tới 90% trường hợp mới ở Gauteng có thể là B.1.1.529. Một người dân ở thành phố Johannesburg tên là Katie Van Zie cho biết, nỗi sợ hãi của tôi hiện tại là việc hạn chế đi lại vì điều đó ảnh hưởng lớn đến với công việc của tôi. Một người khác thì bày tỏ, điều đó thực sự đáng lo ngại và thực tế là tại thời điểm hiện tại không ai có thể kiểm chứng được rằng các loại vaccine trên thị trường có thực sự hiệu quả chống lại biến thể này hay không. Điều đó thực sự đáng lo ngại đối với tôi. Nam Phi cũng yêu cầu một nhóm làm việc khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thảo luận về biến thể mới. Bộ trưởng Bộ Y tế Joe Fala cho biết còn quá sớm để nói rằng liệu chính phủ có áp đặt các hạn chế cứng rắn hơn để đối phó với biến thể này hay không. Nam Phi là quốc gia đầu tiên phát hiện ra biến thể beta vào năm ngoái. Và cũng liên quan đến dịch bệnh vừa qua, do phát hiện một số ca mắc mới, chính quyền thành phố Thượng Hải cũng đã quyết định hạn chế các hoạt động du lịch và cắt giảm việc đi lại đối với một số thành phố lân cận, trong bối cảnh chính phủ nước này từng tuyên bố không khoan nhượng với việc để dịch bệnh lây lan. Mới đây, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC cho biết, thành phố Thượng Hải đã phát hiện 3 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Lần gần đây nhất, thành phố này phát hiện ca nhiễm có triệu chứng trong cộng đồng gần đây nhất là vào tháng 8. Việc phát hiện các ca nhiễm mới này diễn ra chỉ vài ngày sau khi Trung Quốc xảy ra đợt bùng phát dịch lớn nhất do biến thể Delta gây ra. Vào đầu tháng 11, Giới chức Y tế Quốc gia Trung Quốc tuyên bố mục tiêu của nước này không phải là không để xảy ra tình trạng lây nhiễm, mà là đảm bảo các ổ dịch trong cộng đồng có thể được phát hiện và ngăn chặn ngay lập tức. Thành phố Thượng Hải đã đình chỉ các công ty tổ chức du lịch liên quan đến những chuyến đi giữa thành phố này và các khu vực cấp tỉnh khác. Chính quyền cũng đã phong tỏa một số khu dân cư được coi là có nguy cơ lây nhiễm cao hơn, trong khi hai bệnh viện địa phương đã tạm dừng một số dịch vụ trực tiếp để tuân thủ các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19. Vào ngày 26 tháng 11 vừa qua, chính phủ Philippines thông báo sẽ mở cửa cho một số du khách nước ngoài trong 2 tuần đầu của tháng 12 và đồng thời thì nước này cũng đã tăng cường theo dõi và kiểm soát biến thể mới. Chính phủ Philippines ngày 26 tháng 11 thông báo công dân được tiêm chủng đầy đủ từ 44 quốc gia và vùng lãnh thổ trong danh sách xanh có xét nghiệm RT-PCR âm tính sẽ được phép đi đến quốc gia Đông Nam Á này từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 12. Theo người phát ngôn của Cục Di trú, lệnh nới lỏng này sẽ gồm cả khách du lịch nước ngoài. Nhờ việc số ca nhiễm giảm bớt trong những tuần qua, Philippines cũng đã nới lỏng các hạn chế về việc di chuyển của trẻ em và du lịch bên ngoài thủ đô. Động thái này cũng nhằm hỗ trợ việc phục hồi kinh tế sau thời gian khó khăn vì đại dịch. Chính phủ Philippines cho biết sẽ tích cực giám sát các biến thể virus mới và chờ sự tư vấn từ Tổ chức Y tế Thế giới. Sau một cuộc họp vào thứ Năm, các nhà chức trách Hồng Kông và Trung Quốc cho biết rằng hai bên đã tiến gần hơn đến việc mở lại một phần biên giới. Hồng Kông và Trung Quốc là một trong những nơi cuối cùng trên thế giới theo đuổi chiến lược không Covid.
Các nhà chức trách Hồng Kông và Trung Quốc mới đây cho biết đang tiến gần hơn đến việc mở cửa một phần biên giới. Trong thời gian qua, Hồng Kông đã theo chân Bắc Kinh thực hiện một số hạn chế đi lại nghiêm ngặt nhất thế giới. Hy vọng điều đó sẽ thuyết phục được Trung Quốc, nguồn tăng trưởng kinh tế chính của đặc khu, cho phép một số dịch chuyển xuyên biên giới. Các phái đoàn của hai bên đã gặp nhau tại Trung tâm Công nghệ Thâm Quyến vào thứ Năm vừa qua. Chính quyền Hồng Kông cho biết trong một tuyên bố có những tiến bộ khá tốt mà hai bên đã đạt được về việc nối lại các chuyến du lịch không kiểm dịch. Việc này đang diễn ra một cách từ từ và có trật tự. Văn phòng các vấn đề Hồng Kông và Macau của Trung Quốc cho biết trong một tuyên bố riêng rằng tình hình dịch bệnh ở Hồng Kông là ổn định và có thể kiểm soát được. Du lịch xuyên biên giới dự kiến sẽ được diễn ra vào tháng tới với một tần suất khá hạn chế, South China Morning Post đưa tin, trích dẫn hai nguồn giấu tên từ đại lục. Theo Business Standard, Ấn Độ đang xem xét một đề xuất coi tiền điện tử như là tài sản tài chính, đồng thời bảo vệ các nhà đầu tư nhỏ. Quyết định này diễn ra khi các nhà chức trách nước này đang chạy đua để hoàn thiện dự luật mà chính phủ của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi muốn trình lên Quốc hội trong phiên họp bắt đầu từ ngày 29 tháng 11. Dự luật có thể sẽ quy định số tiền tối thiểu cho các khoản đầu tư vào tiền kỹ thuật số. Trong bối cảnh các nhà chức trách Ấn Độ đang chạy đua để hoàn thiện dự luật mà chính phủ của Thủ tướng Narendra Modi muốn trình lên Quốc hội trong phiên họp bắt đầu từ ngày 29 tháng 11, nguồn tin từ Business Standard cho biết Ấn Độ đang xem xét một đề xuất coi tiền điện tử như là tài sản chính, đồng thời bảo vệ các nhà đầu tư nhỏ. Tuy nhiên, các nhà hoạch định chính sách đã đăng mô tả về dự luật trên trang web của Quốc hội vào ngày 23 tháng 11 bằng cách nói rằng dự luật tìm cách cấm tất cả các loại tiền điện tử tư nhân, ngoại trừ một số ngoại lệ nhất định để thúc đẩy công nghệ cơ bản của tiền điện tử và việc sử dụng nó. Ngân hàng Dự trữ Ấn Độ muốn có một lệnh cấm hoàn toàn đối với các tiền điện tử vì cho rằng loại tiền đó có thể làm ảnh hưởng đến sự ổn định kinh tế vĩ mô và tài chính quốc gia. Tuần trước, Thống đốc Santi Kantadas cho biết chính phủ Ấn Độ đang xem xét đánh thuế thu nhập từ tiền điện tử trong ngân sách tiếp theo và cần các cuộc thảo luận sâu hơn về vấn đề này. Theo Reuters, các trường học và cao đẳng ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ sẽ mở cửa trở lại vào thứ Hai tuần sau khi đóng cửa gần nửa tháng do ô nhiễm không khí. Việc mở cửa trường học này không đồng nghĩa rằng chất lượng không khí đã được cải thiện, mà theo chính phủ, chất lượng không khí vẫn rất kém ở New Delhi và các thành phố lân cận. Theo truyền thông Ấn Độ, các trường học và cao đẳng ở thủ đô New Delhi sẽ mở cửa trở lại vào thứ Hai tuần sau khi đóng cửa gần 15 ngày do ô nhiễm không khí. Việc mở cửa này không có nghĩa là chất lượng không khí đã được cải thiện, mà ngược lại vẫn rất tệ. Mức độ ô nhiễm không khí đã giảm nhẹ vào đầu tuần này, nhưng chỉ số chất lượng không khí AQI vào thứ Năm đã chạm mức 393 trên thang điểm 500, cho thấy nguy cơ mắc bệnh hô hấp do tiếp xúc lâu dài vẫn là rất cao. Chính quyền thành phố New Delhi khuyến cáo nhân viên của các văn phòng chính phủ cũng sẽ được mở cửa từ tuần tới, nhưng nhân viên nên sử dụng các phương tiện công cộng như là xe buýt hoặc xe trung chuyển do chính phủ điều hành để hạn chế nguy cơ bị ảnh hưởng từ ô nhiễm không khí. Mới đây, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Boo-kyum đã thông báo rằng 7 bộ ngành chính phủ, trong đó có Bộ Nông nghiệp, sẽ lập một nhóm công tác gồm nhiều quan chức chuyên gia dân sự để đưa ra khuyến nghị về chính sách cấm tiêu thụ thịt chó tại nước này. Thủ tướng Hàn Quốc Kim Boo-kyum mới đây cho biết trong một cuộc họp báo, khi số gia đình nuôi thú cưng tăng nhanh chóng, công chúng ngày càng quan tâm đến quyền và phúc lợi của động vật. Ngày càng có nhiều người nói rằng thật khó để coi thịt chó là một món ăn truyền thống văn hóa. Do đó, ông cho biết 7 bộ ngành chính phủ, trong đó có Bộ Nông nghiệp, sẽ lập một nhóm công tác gồm nhiều quan chức, chuyên gia dân sự để đưa ra khuyến nghị về chính sách cấm tiêu thụ thịt chó tại nước này. Thông cáo khẳng định đây là một vấn đề pháp lý hết sức phức tạp do tranh cãi giữa các nhóm bảo vệ quyền động vật và những người cho rằng chọn ăn gì là quyền tự do của người dân. Tuy nhiên, động thái này lập tức vấp phải sự phản đối từ các chủ trại nuôi chó lấy thịt lẫn giới hoạt động bảo vệ động vật. Các cơ sở kinh doanh thịt chó chỉ trích chính phủ của Tổng thống Moon Jae-in mượn cớ để đóng các trang trại nuôi chó và nhà hàng thịt chó. Trong khi đó, các nhà hoạt động phê phán thông cáo chính phủ không thể hiện được quyết tâm cấm ăn thịt chó. Luật pháp Hàn Quốc không quy định cụ thể tiêu thụ thịt chó là hợp pháp hay không. Trước đó vào tháng 9, Tổng thống Moon lần đầu đề xuất với Thủ tướng Kim đã đến lúc cần cân nhắc cẩn thận lệnh cấm tiêu thụ mặt hàng này. Theo Tổng thư ký Hiệp hội các chủ trại chó Hàn Quốc, cáo buộc chính phủ đang xâm phạm quyền riêng tư tự do của mỗi người và quyền kiếm sống hợp pháp của các thành viên hiệp hội. Khoảng 1 đến 1,5 triệu con chó đã bị giết thịt mỗi năm tại Hàn Quốc, giảm mạnh so với mức vài triệu một con từ 10 đến 20 năm trước.
Nhà văn người Canada Margaret Atwood, tác giả của cuốn tiểu thuyết câu chuyện Người hầu gái, hôm 25 tháng 11 đã nhận con tem bưu chính của riêng mình tại một sự kiện do Bưu điện Canada tổ chức tại thành phố Toronto, Canada. Con tem miêu tả khuôn mặt đen trắng của bà Atwood với bàn tay áp trên má trái và mắt nhắm. Nền trắng phía sau được tô điểm bằng dòng thơ Speedling của bà, và đây chính là một sự vinh danh mà tác giả của câu chuyện về Người hầu gái nhận được vì những điển tích của bà mang lại cho nền văn học. Cuốn tiểu thuyết câu chuyện Người hầu gái của Margaret Atwood là tác phẩm văn học bán chạy nhất vào năm 1985, kể về một thế giới tương lai khi một nhà nước Công giáo tên là Gilead được sinh ra và thống trị nước Mỹ sau một cuộc nội chiến. Tác phẩm sau đó được dựng thành phim và đạt giải phim chính kịch hay nhất tại lễ trao giải Emmy 2017. Và thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.